dầu gội Herbal nhà Denature hết hàng nào. Như thế này là hết hàng chưa? Dầu gội thảo mộc phục hồi Herbal của nhà Denature là bí quyết cho mái tóc khỏe đẹp toàn diện từ sâu bên trong. Với sự kết hợp tinh túy của hà thủ ô, sâm đương quy, sâu tằm và mần trầu, sản phẩm giúp phục hồi và phát triển nang tóc, mang lại mái tóc mềm mượt, bóng khỏe tự nhiên, công thức dịu nhẹ từ thiên nhiên, không gây kích ứng, phù hợp cho mọi thành viên trong gia đình, kể cả người có da đầu nhạy cảm. Dòng này thì làm sạch tốt, tóc tơi bồng mà vẫn giữ được độ ẩm cần thiết, không gây khô tóc đâu. Nhờ dễ dùng nên lúc nào cũng bán rất chạy. Tranh thủ hôm nay về nhà máy phải xí ngay một xe đầy ắp dầu gội Herbal Denature mang về showroom của mình thôi. Ai chưa có dầu gội Herbal thì đến ngay showroom của Denature nhé. Bây giờ mình về showroom đây. Bye bye mọi người nha.